Chào anh em thích bật lửa đẹp của Ambe Shop. Hôm nay Ambe Shop sẽ giới thiệu đến anh em một mẫu ST Dupont, một mẫu rất là hot ở Ambe Shop mà qua thời gian sử dụng rất là dài rồi thì rất là nhiều anh em phản hồi tốt tích cực. Anh em có thể xem những cái phản hồi tích cực này ở trên fanpage Ambe bật lửa đẹp nhé. Anh em chỉ cần gõ vào ô tìm kiếm của Facebook là Ambe bật lửa đẹp để xem album ảnh, thông tin khách hàng phản hồi và những hình ảnh khách hàng show nhé. Rất là nhiều khách hàng quen thuộc, cũng rất là nhiều người nổi tiếng show hàng ở trên fanpage này. Đấy, đây là một chiếc bật lửa Dupont đen xước. Rất là nhiều anh em yêu thích cái màu đen bí ẩn này. Ngoài cái màu đen bí ẩn đẹp một cách rất là độc đáo, rất là bí ẩn và sang trọng như thế này thì cái chất liệu màu cũng rất là khó phai, tiếng kêu cũng rất là hay và mọi cái chi tiết được hoàn thiện rất là sắc nét và đẹp. Đấy, anh em nhìn quan sát rất là đẹp luôn. Cái này cũng có highlight để bơm ga và điều chỉnh ga to nhỏ, cũng như là tiếng kêu thì test tiếng kêu cho anh em nghe nhé, rất là hay luôn. Đấy, rất là dày. Đấy, rất là dày và có cái đoạn vang đằng sau rất là thanh. Đấy, đấy, đấy. Cái việc bơm ga này cũng rất là dễ dàng thôi. Anh em có thể là xem cách hướng dẫn bơm ga của Ambe Shop. Đấy, rất là đơn giản. Anh em nào mà kết cái sản phẩm này thì có thể comment số điện thoại bên dưới video này. Ambe Shop sẽ liên hệ lại giao hàng cho anh em trên toàn quốc, hoặc là anh em có thể là truy cập website ambe.vn để xem thông tin chi tiết về sản phẩm cũng như là đặt mua ngay ở trên website. Em có thể là gọi nhanh cho shop theo số điện thoại đang hiển thị ở trên màn hình nhé. Hàng bán ra cũng kèm một cái hộp full book như thế này, hộp 3 lớp rất là sang trọng cho anh em nào làm quà tặng cho bạn bè, đối tác, đồng nghiệp. Đấy, anh em xem sản phẩm và có thể đặt mua luôn nhé. Cảm ơn anh em rất là nhiều.